Hey guys, welcome back to my channel. So today I'm going to be doing a little bit different of a video. I'm going to be talking to you guys in full Vietnamese. I'm going to be teaching you guys a makeup tutorial and saying it completely in Vietnamese, but don't worry if you don't understand Vietnamese. I will also put subtitles here for you guys so you guys can read it and follow along the makeup tutorial. I thought this challenge would be fun since I've never really done like a Vietnamese video on this channel yet, and I thought that would be fun to show you guys me just talking my language and my culture. And in case you guys are new here and don't know, I am full Vietnamese. I was actually born in Vietnam. I was born in Saigon, and I can speak Vietnamese fluently. The only issue with this makeup tutorial is that I can speak Vietnamese fluently in like an everyday setting, but like I'm not gonna understand how to say like Dipbrow in Vietnamese because my mom has never taught me that. I've never heard anyone use that before, but like I know how to say brush, which is like a gaw, like, you know what I mean? Like there's gonna be certain vocabulary terms where I'm just sitting there like I don't know how to say that. So I thought it'd be fun to give myself a little bit of a challenge. And if you guys are wondering, I can read in Vietnamese. I can read at like a second grade level in Vietnamese, and I cannot write in Vietnamese, and that's because I left Vietnam when I was 1 year old. But I can speak fluent Vietnamese because in this household, in my Vietnamese household, we are only allowed to speak Vietnamese growing up. So that was all I spoke to my parents, and that is all I still speak to my parents in Vietnamese. I only talk to my sister in English, but other than that, my entire house pretty much speaks Vietnamese 24/7. So that is how I learned my Vietnamese. And if you are new here, please subscribe, give this video a thumbs up for me, and let's get chào các bạn. Hôm nay tên của mình là Shila, and hôm nay mình sẽ chỉ các bạn làm sao làm một cái makeup tự nhiên giống cái này. And lần đầu mình nói tiếng Việt ở trên mạng, so các bạn đừng có viết cái gì dữ quá ở dưới comments nha. Shila ráng giải thích cho các bạn làm sao làm cái makeup này, nhưng mà Shila biết nói tiếng Việt rất là quen. Shila biết nói tiếng Việt nhưng mà không có nói cái từ mấy cái từ makeup quen, tại vì mình chưa bao giờ dùng hết. Lần đầu mình dùng cái từ ngữ, mấy cái từ ngữ Việt Nam, mấy cái từ ngữ cho makeup. So yeah, let's get started. So trước á, Shila sẽ lấy một cái kẹp để lấy cái tóc da cái mặt của Shila để làm đắng phấn lên dễ hơn á. So trước á, mình sẽ dùng primer. Cái primer Shila dùng là Touch and Soul No Problem Primer. Primer dùng tốt tại vì nó làm lúc bỏ kem lên á, nó làm cái kem nó dính, cái kem nó dính vô mặt mình hay hơn á, với làm cho cái kem nó không có mu đi chỗ khác á. Mình để kem ở đâu thì nó dính ở đó, với nó làm cho cái kem phấn của mình á, nó làm cho cái phấn á nằm lên mặt của mình nguyên ngày. Cho kem hôm nay Shila sẽ dùng Maybelline, and cái kem này gọi là Maybelline Fit Me Dewy Smooth. And cái kem này nó có chống nắng luôn, chống nắng SPF 18. Cái kem này Việt Nam sẽ có bán, so nếu các bạn muốn á, các bạn có thể mua để xài thử. Nhưng mà Shila recommend mấy bạn mua cái kem này, nhưng mà cái loại mà matte á, tại vì cái loại dewy làm cho cái mặt của mình nó nhìn giống như bóng hơn á, nhưng mà ở Việt Nam nó nóng, so mua cái matte Shila nghĩ là tốt hơn để cho cái da của mình nó nhìn không có nhiều bóng lượng, để cho nó nhìn không có nhiều dầu. Nhưng mà ở Mỹ bây giờ nó không có nóng mà hơi lạnh một chút xíu, so xài cái này được hơn cho Shila. Shila không có thích dùng nhiều phấn, nhưng mà mấy ngày nay mặt của Shila bị nổi mụn á, tại vì ở Mỹ phải đeo khẩu trang, tại vì bị cái bệnh COVID-19 còn cao, so phải đeo khẩu trang lúc đi ra ngoài á. Các bạn nhớ lúc đánh phấn á, nhớ đánh xuống cái cổ, không để cho cái màu của cái mặt của mình với cái cổ của mình á chung một màu. Hồi nhỏ lúc Shila đi học á, có mấy các bạn á mà không đánh phấn mà không bao giờ bỏ cái phấn xuống cái cổ á, nhìn mắc cười lắm. Cho concealer, Shila thích dùng Maybelline Fit Me, and cái màu của Shila là màu 15 light. Mấy ngày nay tại vì cái bệnh á, Shila không có đi ra ngoài nhiều, so cái da của Shila mấy ngày nay rất là trắng hơn bình thường. Shila thích dùng cái beauty blender này để bỏ vô cái phấn. Shila không có thích dùng cọ nhiều, Shila thích mà mấy cái này để đánh vô phấn á, Shila nghĩ nó nhìn đẹp hơn nhiều. Mà có Shila rất là nhiều dầu, so Shila thích dùng cái nhiều phấn. So cho cái eyebrow của Shila đó, Shila sẽ dùng Anastasia Dipbrow Pomade. Cái này để dùng để cho
đánh vô cái eyebrow của Shila nhìn để cho nó đen hơn á. Shila chỉ dùng chút xíu thôi, không có dùng rất là nhiều. Shila chỉ mấy bạn dùng cái cách này để làm cho cái eyebrow rất là đẹp. Rồi mình lấy cái concealer, mình bỏ lên một chút xíu lên tay, lên một cái cọ nhỏ giống cái này nè, and then bỏ lên cái cọ, vẽ ra cái eyebrow. Mình thích đó, như mình chỉ clean up mấy cái chỗ mà mình làm không có đẹp á, chứ vẽ ra cái eyebrow rất là đẹp. Nó làm cho cái eyebrow của mình nhìn gọn và rất là đẹp. Các bạn coi nè, bây giờ cái eyebrow của Shila nhìn gọn không? Đẹp không? Rồi hôm nay cho cái mắt của Shila sẽ dùng một cái palette rất là dễ thương, cái là Sailormoon. Các bạn biết là Sailormoon á, Shila lúc đầu coi Sailormoon ở Việt Nam, mẹ mua một cái DVD, mấy cái cô mà bán ở ngoài đường á, mấy cái DVD mà giả đó. Mẹ mua một cái cartoon của Sailormoon, and lúc đầu Shila coi, Shila rất là thích. Rồi từ nhỏ tới lớn á, Shila thích Sailormoon nhiều lắm. Nhưng mà ngày thường á, Shila sẽ dùng một cái màu mà cái nào giống màu da mà tối hơn một chút xíu thôi trên cái mắt, để cho cái mắt của mình á nó nhìn đẹp mà vẫn còn tự nhiên. Shila sẽ dùng cọ giống cái này nè, xong rồi đánh lên cái mắt. Làm cái này rất là dễ, không có lâu nhưng mà vẫn nhìn đẹp. Hôm nay cái makeup của Shila rất là tự nhiên, so Shila vẽ cái eyeliner sẽ làm rất là tự nhiên. Tôi không có biết ở Việt Nam có dùng mấy cái này không, nhưng mà ở bên Mỹ mấy cái này gọi là bronzer. Bronzer nó làm cho mặt mình nó đen hơn một chút, nhưng mà cái đen đó là không sao hết, không có làm là nguyên cái mặt của mình đen, chỉ có làm mấy cái chỗ mà cái mặt của mình á nó đã giống như có một cái ánh nắng, một cái đen rồi đó, nó làm cho cái mặt của mình nhỏ hơn, nó làm cái chỗ đen đó nó sẽ đen hơn một chút. Chị là không biết là chị là giải thích có được không, có đúng không, nhưng mà để chị là cho các bạn coi nha. Mà chỉ đánh chút xíu thôi, mấy cái chỗ mà cái mặt trắng nắng, cái mặt trời nó sẽ sáng lên cái mặt của mình, nó làm cái mặt của mình nhìn giống như mình đẹp hơn, làm có nhiều sức khỏe hơn, healthier. Chỉ là không biết nói cái chữ đó tiếng Việt, nhưng mà đánh nhẹ chứ đẹp hơn nhiều. Nên nhớ lời nói các bạn đánh cái trên mặt phải đánh xuống, đánh cái gì đây là phải đánh xuống cái cổ, không thôi nhìn rất là kỳ. Hôm nay Shila sẽ dùng một cái phấn Shila mới mua, nó gọi là cái hiệu Peripera. Shila nghĩ Việt Nam có cái hiệu này, mà cái hiệu này rất là nổi tiếng ở Việt Nam. Cái màu gọi là số 5 Dusky Rose nha. Các bạn có thể mua cái này ở trên YesStyle, dùng cái code shilabui cho 10% off. Shila chưa bao giờ dùng, Shila mới mua mấy ngày nay thôi. So cho cái blush của mình á, lấy một chút xíu thôi, đừng có lấy nhiều. Shila thấy mấy cái chị họ của Shila ở Việt Nam dùng rất là nhiều phấn, làm cho không có nhìn tự nhiên. So Shila thích dùng phấn á. Nếu các bạn muốn cái mặt mình nhìn giống trẻ thì trẻ đó thì đánh phấn như vậy, qua như vậy, thẳng như vậy. Nhưng mà các bạn muốn cái mặt mình nhìn giống như mình mà đi có plastic surgery mà không phải là có plastic surgery thiệt á, giả thôi đó, thì đánh nó như vậy nè, đánh nó cho cái mặt của nó mình nó đi lên. Cái môi của Shila hôm nay Shila sẽ dùng cái màu của Glossier Vinyl Vanillic Lip in the shade Blow Up. Cái hiệu là Glossier. Shila không biết cái hiệu này có thể mua Việt Nam không, nhưng mà màu hồng thôi. Các bạn nhớ để subscribe ở dưới, nhớ cho Shila một cái thumbs up, and that's it. Shila sẽ nói chuyện các bạn sau. Bye.